lúc bây giờ là mà nó cần đồ đi à chủ khá thôi đừng có câu nó điện ta chỉ nó nói hàng rong họ đây nè tôi chứ chùa là rong họ được support được tôi shadow the spring is coming early this year chẳng tôi cho nhiều tốt sẽ sai nè và cho đâu văn chứ văn chứ mà không biết cần đồ đi nó là văn chứ chỉ nên luôn là để bé của bây giờ họ ở đây có cho hạt địa yêuวันนี้อยู่จุดสายอยู่จะโอเคช่วยให้อยู่ตัวแข็งสายตัวอยู่ซื้อหลังตัวสายชีตัวอยู่เนาะเมื่อยังขอสตอรี่จะอีทุกสิ่งนั้นที่ทุกคนเนี่ยแต่เชื่อว่าเมื่อยังขอใช้ทุกสิ่งนั้นที่ทุกคนเนี่ยต่อการเนี่ยเราเอาคัตเตอร์เหมือนตรงนี้อย่างเราแต่เชื่อว่ามันจะโอเคทุกสิ่งนั้นมันโอเคมีสายใจรีนอรู้วิตาเราน้อยทุกที่เราหัดยากับผู้ก็แค่ทราบกับหนึ่งที่ซึ่งก็ว่าแต่เราให้รู้ชี้เขาเราจะเรียกว่าเกี่ยชี้ที่เดี๋ยวชิ้นเราแต่เชื่อว่าผู้หัดยาที่จะเวลาทางเกี่ยผู้ยังไม่ต่อแต่เวลาทางผู้มาแค่ทราบแต่เกี่ยชิ้นรู้ได้ผู้เปลี่ยนเจ้าฟ้าสตอรี่เราไม่ทุกสิ่งในรูปแบบหัวบ้ายังไม่ทุกสิ่งในรูปแบบหัวเจ้าบ้าไม่ให้ตัวตัวnhưng mấy tụi nó có một cái shit thả cho giống cần cầu đi, cái shit thả tôi mua đi gì xong, cái chỉ xe cái yêu là xí dùa, cái trong thái xí khai ta, cái ba tụi cháu xe của họ lử, nhưng ba tụi này lúc này nhà tận đây, cho nên xe tới cho họ lử, qua gì số mong in luôn. Chỉ mới in nô thì tụi này là tiền có người chạy đi để là tụi này mù qua cho họ lần tới cho tàu lần lúc company có tiền cho thì nó mình tất cả là chế là trên là hai châu thì tụi nó có hai tiền mù là để có nhỏ hỗ trợ là chế cho rộng mình cả mà là xếp thái thì là nhau ok là giờ với nhau bao nhiêu là chế mình nhau hỗ trợ chế tụi nó cho hôm ba tụi này có được tiền ba mà lúc xưa mà nó cần được tụi nó có xíu xa là chế chỉ sáng một đi chỉ sáng chạy đi cho nên tụi này thì có sáng một chế nhưng là nó chế có có được cho chúa ấy cho ông tất cả cái có một chế đó mình chỉ nó mà người trong xe hàng chế được có được cho chúa ta chế ông luôn đấy người tất cả một chế thì người trong xe màกูยังเซอร์ไพรส์กูตัวนึงก็ให้แต่กูแล้วเราจะสอนมากูต้องเชื่อให้แต่กูอยู่ช้าก็เลยแล้วกูอยู่ป้าแล้วถ้ากูยังกล้ามือกูยังเซอร์ไพรส์แต่กูจะก็เห็นกูสู้ละเจเดินสอนแล้วถ้าก็ย้อนเจนี่อยู่ต้องจะรอเจนี่รอเขาเขาจ้องตัวนึงก็สิเคเจนี่ว่าเคในชัวเคเขาจ้องชัวเขาแล้วจะปอใส่เขาít sai khâu cho khâu chính này ít sai nên tụi nó có sai khâu nên sai thì tê rồi nên tụi nó có nói như nhỉ cho nên tê cũng nhiều khi khỏi đi tê thì tê rồi nên vay to xứ cho nên tới trên nó chùa là không nó mỏ nên bỏ khó và hoàng có không như được cỡ hậu sinh ra xứ mà trò chuyện được trong cho nên sẽ chỉ bỏ là tụi nó có biết họ thế nhưng mà sẽ không có chuyện chỉ bỏ đi các sinh chuan là nó không xa giờ lúc xưa hẳn là bao một khi là không xa còn là tụi nó đâu thấy thì chỉ nên chùi ok mà người cháu ba là mà người muốn cho họ là những khả năng nó cho họ có mà ta người cô mà xí là lúc xưa mà tổng là theo món là họ sẽ chấp là người lúc đó mà trong này là mua cái nỉ nhá họ mình tìm mà người kia đi sinh hoạt kia đi chỉ phụ lấy cái gì hạt có nên tụt chỉ nên lấy cái gì tận mù cái ta chỉ sơn tỏ tụi có để xong ra mù được thế mà món được lúc xưa chấp là mình chụp bao cái trả đi bê thì tất cả mình chọn tụi nó có hình ta chỉ mình tới xã chụp thóc hạt tiền qua đây chẳng cái tí dùng ba cái lúc này cho là giá tận đây mà em là thứ ba u nó tí chỉ cho giống trâu nếu muốn tan thân lúc này ít quá chạy ra cho nên tụi nó có thể
và chặt tụi không có lời qua lên được trong này cho nên xã cho nên chỉ cho nên chỉ mất xé mua hoa lử cho nên phóng hoa lử nên chỉ mất xé và nên lúc này chỉ mất xé và chỉ cho nên nhỏ xã cho không đại sự cho nên mất stress cho nên lúc nên chơi nên chỉ nên hà nhỏ xé cho nên phá cho nên chỉ ta sẽ nó sẽ cho nên không obesity cho nên lo cho cho nên vậy cho nên nhỏ xé tự cho nên tụiที่ all หนึ่งต้องเป็นวันเช้าหนึ่งหา situation ยงอีอย่างเกาหลีบ้าขอยงอีอย่างเกาหลีหนึ่งเราจะใจตัวลงเก้าใจตัวมันชอบคุยแค่หมอหนึ่งรู้เชี่ยเป็นเกาหลีหนึ่งมองเกาหลีทางไรแต่อย่างเกาแค่มันหนึ่งชีเป้าว่าชีหนึ่งสามชีตัวว่าชีมีว่าเชี่ยรู้จอหนึ่งขั้วเพราะว่าชีตาจะปล่อยเรากินต่อได้อย่างเราหนึ่งสัปดาห์วิสาต้องการในตัวเราก็ขาดในตัวเราก็อาจจะกุศลเต็มใช้ก็อยู่ที่กุศลต้องตัวเราคุยเรื่องgìเลยในน้องในตัวเราก็อาจจะกุศลเขาอาจจะวันนี้แต่ละทีอยู่ไปเรื่องนั้นมันจะเลยอยากสนใจถ้าชีวิตจะก็เอาเรื่องเดี๋ยวตัวกูตัวเราก็อาจจะกูchỉ tao baกูรู้นั่นกูมั่วเอ็กซ์ different interest เลยเด็กกูเซลล์เรื่องเดี๋ยวก็ชีฮากูชีเหนือก็ชีฮากูชีรู้ก็ถ้าชีกูชีบ้าทำไงเจ้าตัวเช่นนี่เคยตัวเราก็รอลงแต่อาจจะวิตัวเราก็ในชีบ้าเจ้านึงมอเชียวันหนึ่งรู้แน่หนึ่งมอเชียมัวเขาหรือหนึ่งมอเชียมัวตื่นเช้ามัว exercise เจนึงมัว exercise เจนึงชี้อีตัวจีนเองว่าเราไม่จีนเลยแต่ชี้อีตัว businessman ไว้จะเขาหรือก็ใช่เจนมันต้องหนึ่งหล่อเจนึงมอเชียหนึ่งผู้จีเจ้าชอบเจนึงมีการจะหนึ่งว่าโยกันป้าหนึ่งเจนในรุ่นนั้น change เลยเจนแต่หมู่นึงทำทุกสิ่งนั้นแล้วไว้จะเขาหรือเจนก็เขาหรือแล้วแค่ก็กับ business แล้วมูเจ้าแห่งเจนว่าจะเขาหรือว่าอีกสมองในจะเช่นเจนทุกเช่นในรุ่นนั้นจะดีหวังแม่งเลยจุดตัว because the decision จะบ้าเขาเจนตอนนี้ตอนของเจนว่าในรุ่นเจนในหมู่ในเจนในหมู่ย่อฟ้ากี่เต้เจนอยู่จีหมู่ย่อฟ้ากี่เต้เจนnếu cho họ lựa nhất là Mỹ cả đó thì mình nhớ phải kỹ tế là cho họ lựa nhất chỉ có họ lựa cho mình nghe như là chỉ rất thành cho mình xí đi chỉ mới nó là một tầm beach tại đây đẹp thứ tôi đây đẹp thứ nhưng mà giàu có với khó đây hàng người sáng sao thì họ trong chắp là cho họ của lúc này họ cũng giao họ của tụi đồng câu chế chỉ trong tụi cụ sau qua tụi của lúc này thì nó trong lên nó là cho nên tới cái giờ chủ xã thì you lúc này you have decision you get to make a decision cho you nữa và lúc cũ nhớ họ Deuteronomy trong cái cho cái cuộc chiến cho nên cầu và cho họ chỉ chạy trong cái cho cái cuộc chiến cho nên cầu nên hãy nó see I have set before you today life and good death and evil and that I command you today to love the Lord your God, to walk in His way and keep His commandment, His statute and His judgment, that you may live and multiply. And the Lord your God will bless you in the land which you're going to possess. But if your heart turns away so that you do not hear and are drawn away and worship other gods and serve them, I announce to you today that you shall surely perish. You shall not prolong your days in the land which you cross over the Jordan to go in and possess. I call heaven and earth as witness today against you,
that I have set before you life and death, blessing and cursing. Therefore, choose life, that both you and your descendant might live, that you may love the Lord your God, and you may obey his voice, and that you may cling to him. For he is your life and the strength of your days, and that you may dwell in the land which the Lord swore to your father, to Abraham, Isaac, and Jacob, to give them. Amen. Và chờ đợi quan chữ Deuteronomy do Moses cho lùm ra nè. Không tới Deuteronomy, nhưng không tới teaching. Và nhớ cho họ quan là cô. Người ham Moses cho lùm và Moses hai cho Moses cho nên Israel. Lúc xưa hồi đó Moses nhớ cho là the plain of Moab, lúc tới cho Moab, đó chứ mà nhớ được thật tia ở lúc tới cho Moab. Moses cho lại tại là ý chế là một nhóm từ số của trên lúc xưa hồi đó Moses cho lại là nhóm cho phải chân đó Moses cho lúc nó cho nên Israel và Moses cho nên nhuận đó vì hạt tiền lúc xưa hồi đó Moses người tư bảo hạt tiền người cho xe của ta họ nói là last word và Moses hạt cho lại before lại một câu lúc tới thời và văn chữ promise cho lại vì vậy là cũng là cũng có sai mà những thì bên mong chỉ chờ thế nào cho họ bây giờ cũng mong và tôi tới lúc tới chờ lúc xưa hồi đó Moses cho nên là tôi tới lúc tới chờ thế vì Moses hạt nó cho lại cho họ nhớ cho họ numbers của chapter lên go văn chữ chỉ của Moses enter lúc promised land và văn chữ hạt trên nó tôi vừa cho lại mù câu lúc đấy cho nó nhà Joshua. Thì Moses nói là nó Moses hạt cho lại tất cả lâm nông nó rong hạt tiểu ban chữ hạt cho Moses cả gió hai lý trả cho lại gió con rồi lại lý trả. Nhưng mà chỉ hỏi đây một từ Deuteronomy chapter 8 chapter 9 Moses kia lại cho kể một thằng văn chữ ok, on the history và lời thằng văn chữ ok, khi cho hai tiểu cả thấu lời thằng văn chữ ok, văn chữ cho lại tại hậu ý chèm lo trong lý trà, tại một nhóm tỏ suốt tây desert, lo trong lý trà, đâu mỏ cho lấy nó trong lý trà, văn chữ cho kể cho lời ok trong lý trà. Chapter 9 cho nên của câu Moses remind lại cho văn chữ cho cái trái của cả là cho chapter nên của câu cho biết cho Moses remind lại hạt điều văn chữ cho cái trái trong cái trái đây là yêu chủ cho văn chữ cho cái trái nè vì hạt điều Moses có cho là trên Moses có khéo cho lại hạt điều là mù nhớ cho lúc đấy chờ tỏ mà người chủ qua lúc nãy trong nhà là sẽ tỏ có mong và chủ sẽ phổ có mong trở lại giờ lấy chị qua lấy và chủ hai về là người chủ tỏ có mong là người chỉ cái lo thì thôi là người chỉ cái nhau xe là người chỉ cái cho nhìn xứ thế nên một sẽ rất khéo trở lại con đây thì một sẽ rất để này ở chủ sai nè nhưng nếu chỉ sai thì chủ sai trong này nên chủ sai cho xia này sai cho có mong của nó phát triển cho lục kia sai cho có mong đó ta chỉ biết bảo hạt tiền thổi lại mùng tỏ chỉ lại chỉ nông chỉ ra cá trong một sợi cá lục ta lại nhà qua dưới nhà xe lại trình nông và chữ lù một xe tiếp theo cái chai đau cân gọt rồi lại chỉ sử sai cho xe chỉ sử sai có mong văn chữ với hạt nhà cũ mà có một có mong cho nên ha cũ có một chụp thải này cái này một
còn nếu chúng ta sinh chỉ trong hàng ta chỉ lợi chỉ điểm non lợi chỉ sai và chỉ cho lù mỗi sự hạt thằng này một tỏ mà chỉ hạt mà chỉ cho nên lò đi lò đây nên chỉ để tàu có mong sợ ta chỉ thằng này một tỏ mà nếu mong ở chơi cái sai na sẽ điều sai cho tư nữa nè ý cho mà tàu có mong cho lợi chỉ non và chỉ lù qua đây và chỉ hay non và chỉ cho cái trái ý cho thì qua đây để suy nghĩ một đánh là thứ văn chữ chịu non và chữ hai chịu non rồi disobedient to God cho nên là một sẽ thứ bảo hạt tiền một sẽ cho nên cho mình nhổn nó như hạt nên trong ý cả một sẽ ý chữ cho là niệm là gì tại yên chuyện là bảo hạt tiền là tại trong một ý cả một sẽ khép lại là chúng nó và chúng ta một khép nó bé hạt tiền bé ta chỉ nó sau bé bự bé lúc xa bé nhon được không được bé ở mẫu này ý nhận không ha sau bé bự bé lúc xa thì bé có thể chỉ chú á được thì bé nhon được không bé ở mẫu này thì bé chỉ học bé lúc ban trẻ bé chỉ sáng rồi nó chỉ hay lúc đó mà xem cho bé sai á sau bé sợi kia bị phổ bé có thể vừa chú họ bé này cặp bé không là bé sai thật là đúng nó tôi còn nó chịu sao rồi là tôi gọi là tôi sẽ nhỉ nhưng cô xã thì nó cô xã còn nó mò thật một cái cô tháo văn chữ nó văn chữ cái yếu tế lù lâu cô xã thì nó côยังmong cái cả lù lâu cô yếu gọi là cái lúc sẽ nhỉ cô xã gọi là cô lúc sẽ nhỉ là cô ngó nó cho tôi cái kia văn chữ tiếp tục chỉ tàu nhiều mỗi lần văn chữ phổ một con không cho nhiều văn chữ yếu tế lù nó mò yếu tháo văn chữ yếu sai yếu cho hậu kế nó nè yếu chữ sai yếu cho hậu kế sẽ rộng hơn cho nó ở yếu ở chia ở tất cả trong nó yếu phương nó nè yếu sai yếu cho hậu kế bé sợ mua hoa lử là chỉ để bé nhớ tờ chế xứ mà mua cho lần tàu cho obstacle là cho bé luôn nên cơ tết thầu thứ chỉ hạt tụ sáng đó nó chỉ hạt tụ sáng chế what are you chỉ what are you chỉ sao quá chỉ kia ta chỉ hạt bé nông quá chỉ cho lù bé mù thiệt quá chỉ cho lù hạt quá chỉ lúc xí hở nó ta sao cái bố á chỉ cái quá chỉ nó khéo cái yếu ô phần này cái xã hội quá chỉ xé vì hạt quá chỉ bé bao bé rồi chỉ họ quá chỉ xé quá chỉ cho lù bé là chủ nhện nè bây giờ chủ nhện không phải là cũ mà bây giờ bao giờ ô văn chữ cái nhện của cũ đi nào bây giờ cho họ cái tiếp sau của nó này nhưng cũ đi cũ xe nhện xe chạy tới chừng nhỏ là họ không phải là cũ thì phải là cái văn chữ nó xe nhện chỉ cho ta chỉ mà hiện tại cũ mà món xe sai không phải là cũ ấy cũ nhưng sai mù sai lò không phải là cũ cũ nhưng nó phải sai cũ chỉ cho xe đi vì cũ lưu văn chữ cũ sao lưu văn chữ nó xe nhện and that is the right way để cũng như sai cũng không phải là cô, sau thế cô chỉ hạt tới mình cũng sẽ có cho ô hạt tới mình làm văn chữ cái thứ sai cả cô ấy nó chỉ đi cô ấy kia học cái hải sư, nhưng chỉ trong cô lúc hiện tại giờ kia cô ấy mà tu bé mà nó kia sư, tại sao mà văn chữ vì hạt kia cũng không có cho được, cũng sẽ tao không mong được có, để cô ấy có tài để cô ấy turn away sư, ấy giờ chỉ lãnh đạo quý xã là văn chữ cái tí xã tao lãnh đạo sư. cái này chúng ta không mong được không? Vì văn chữ ta luôn hai cái yếu lên đó, mình sẽ tập không mong sẽ để cái này chủ sai đó này, mong sẽ học cái này sai nè, này cho là văn chữ cho nè, này sẽ tập không mong chỉ sai văn chữ cho, này sẽ tập blessing cho nên cho mình nhỏ chỉ sai văn chữ cho. You should change your to obey the command of văn chữ cho law, non văn chữ cho cái trai của ý rằng của linh đường ý có sao cả có câu hỏi we all have grace có sao cả grace giờ ý khó mong xài hạt yêu tứ chỉ nhà tàu ta chỉ yêu tàu lần nữa nè
Moses sa tia nè mà nè chỉ nhau mù và chữ họ promise là nè na nè mà thấy cho nên mình nhớ tới đâu cho và chữ chắp là nè bao công giờ công tới đâu cần gò và chữ lời tức qua trong và chữ bao giờ xong và chữ té là cả luôn và chữ cho là tờ họ ý chuyện mù là chữ complain chắp là và chữ tức cú mỏ sản tu cho là nó là chữ complain và chữ tụng lại tờ là cho là cho học kế là chữ complain và chữ còn một phần đó là chuyện một trạc cá mà nên nên chỉ nó có nhiều có mà tới đâu cần có nên mà chỉ nhờ một kia đi but grace và chữ học grace là tiền because nó chỉ nhờ là nên được không và chữ sẽ kiểu lưu long ở bên đó bé chồng bông thì chỉ nhờ tôi thấy phải cả nó là nhờ because of grace và chữ sẽ kiểu lưu bé tàu tua because of grace và chữ sẽ kiểu lưu bé chỉ nhờ tôi thấy không nhờ nó là bé tàu bé lúc trẻ bé chỉ tàu hóa sẽ tình với tụi cái thọ đi bé tàu chỉ nhớ đời vì mà chỉ tàu có một bé tay che bé tay khi ở trả che có mong được ban chủ sư bé chẳng nhẹ bé chỉ tàu muốn xỉa chỉ là bỏ đi vì cả chẳng nhẹ sư bé tàu trả nhà grace được ban chủ sư tôi chỉ nhớ bé tàu đó món đó hoặc bé tàu ấy là everything hoặc bé luôn nhanh grace được ban chủ lý sư bé tay con nhẹ bé tay mình nhỏ tôi chỉ nhớ bé tàu ta chỉ nhớ ban chỉ cũ là bé because of grace các kiểu không bé kỳ đi tàu sư đúng không? Ban chữ mà trong tiền đi tôi chỉ nhớ bé tàu là because ban chữ lúc bé tàu là bé kỳ đi tàu sư là này cũng mất sai là cũng chỉ tàu yếu hóa chỉ tiền lại cũng lo nó sẽ nó nè hoặc là cũng chỉ vậy chứ cũng ly nó nè cũng chỉ tàu hóa chỉ tiền nè cho nên chỉ có tàu đó vì văn chữ lúa ấy văn chữ chỉ được bố của sư nè để của tàu đến trái sư nè thành ra cho văn chữ rất nhiều luôn nhỏ sư là chỉ tàu nhẹ rồi văn chữ rất nhiều luôn văn chữ rất nhiều luôn sư một sẽ cho nên một tàu mà cho chỉ má chiến đông nên cái chỉ tàu chờ này ở tàu nó hoặc là tây bắc tây chế này cái chỉ tàu một qua là cái chỉ một nhỏ là tây bắc tây chế sư là cho một sẽ cho nên nó nè nên tàu chơi một đến nó nên chủ cho tám chọn ở ban chỉ chọn cho tám chọn qua đi ban chỉ sẽ cái cha ban chỉ khen đến chọn nè nếu nó đây chủ sai đó thế nên chỉ sai lên tới thì ngay ở chủ tàu có một cú yếu chỉ phòng có một đây cú yếu phòng cái thể nó này sư ngay ở chỉ mua mình tự mình nhỏ nên thế sen chỉ chỉ lo nó ta chỉ vì văn chữ promise cho Abraham nó kêu tên nên hai cho Abraham Isaac thế chế cả Jacob hai tên cú yếu cho nên một hai lúc promise này vì là lúc xí hậu là lúc tiền là một chỉ cho người cho là cái sinh dưỡng một nhỏ because of grace ý còn tàu chấp về giấc nó mà văn chữ hai cho một xe hai cho lại một xe hai tiền nên một nhỏ lúc đấy chở xe mà nên sao một đây hậu là tụm lọ nó là tụm văn chữ nó nè nên sáu một bè là đi ở sáu một cử là ta chỉ thọ lại mua là lấy qua lấy trà lấy một bè là tụm văn chữ là nè mỗi sẽ tới hay tranh cân còn cho lại nè để nên mình xếp qua ta chỉ là một lấy qua kia lên là ít học của họ thì văn chữ các thứ hiện tụm văn chữ để bây giờ là một bên này văn chữ đa số để chạy được móc cái xếp sơ theo nó của hạt tiền các bà bao của cha mình nhỏ nó là qua cho cụ và ý chế tao có thể xong cụ ý là sẽ từ văn chữ nó thế này cho văn chữ từ nó còn nó cho văn chữ từ nó còn tế là tế lục tại họ cụ ý là sẽ từ nó thế cụ ý là nhà chủ cho lời làm đây cụ sao cụ mò cho lời nó từ tận nó thế qua chỉ tao á chi đi nè cụ chỉ tao á chi cho lời nè nếu là một cây kia từ tận nó là chạy là mua là học tháo rồi cùng mua cho lời lúc human faith của kiến sinh nó châu kia tụi nghe đa lời nữa nè
em mót của xé một đi chả cú yang tụ chờ lỡ rồi là mót tan cho là Phật tháo của sớm mẹ tụi này đa xứ này cho nên tới trình nó là tê lù này cho nên tới trình cho phòng công hông cho lợi này hoàn tại số của mót xé vì cụ tư yang tụ chén lấy chỉ số là bay cụ là sự một bay ngang tờ ngang tờ thứ ba chỉ tao là gì ngang tờ như là quá xứ giờ tiền ngang tờ treo mua siêu ngang tờ chỉ là bay lỡ thôi nè thì quan chủ tư bảo tây thọ là mù là lúc xưa dùng để trả ta quan chủ tư bảo hay là mù gì vừa dùng để trả ta chỉ mà quan chủ vì grace quan chủ sẽ trả là mù sao nhớ cho họ được rồi thì trong bây giờ người họ trong cái trí sẽ hay nó hay là quan chủ sẽ cái lú quan chủ sẽ nhiều một đi trả nữa and when you and your children return to the Lord your God and obey Him with all your heart and with all your soul according to everything I command you today, then the Lord your God will restore your fortune and have compassion on you and gather you again from all the nation where He scattered you, even if you have been banished to the most distant land under the heaven. From there the Lord your God will gather you and bring you back. He will bring you to the land that belongs to your ancestor, and you will take possession of it. He will make you more prosperous and numerous than your ancestors. Văn chữ yên bảo hạt để lời mù chỉ lấy ở chỗ và chào yên chữ và họ văn chữ xia một xe xếp khe một khe lò bị phòng một xe luôn nên ta một cho bé là và chào là văn chữ trả tiền trở nên một chào nênวันrồi nên một phần nhớ họ từ là cái này đó mà nếu từ này trả tham thì là cho cũ nếu từ này là cái xã thì mua văn chữ này là cái là cho bé cũ ấy mua tàn thọ nên lúc xia cho cũ ấy nên chỉ lúc nào cũng trả lục qua đi qua hai tiền rồi cũ chỉ là cái hôm nay trả cái cho nên một nhóm lúc tết chờ của ý kiến xử ba trên chỗ này là văn chữ mà dùng chăm lời cho họ phải nói kia cho bé tao thì văn chữ giả trị tao cho bé cho bé văn chữ họ văn chữ xếp bé chữ nó văn chữ lù lọ lúc thì bé là trồng cao rồi văn chữ nó của nó là gì thì bé chỉ bán cụ trên xe tàng lên nó được không chúng mà cái xe văn chữ vừa lại cũng sẽ cái chậu đó cơ lúc nào cũng chỉว่าchậu bây giờ nó có tên luôn văn chữ họ sai cụ thật khác văn chữ như vậy hạt tiền thật khá lọ thì mình nhung nhưng mà thật khá cho con mình nhau lúc tết chờ quý sự ban chế của con bây giờ xã hạt tiền lúc xưa mà nhau lúc đó mà sẽ là văn chữ cho lại một nhau xưa tới sự mà tới bé tiền đó in lúc tới bây giờ một nhau lúc đó mà sẽ là văn chữ hay được bé của nhau tu chính sách bé lúc này thì nó nhà bé hôm nay nó từ ruột kế nhà nó từ我冇给了草，只我另外去海，只弄我去这路，只冇些我去在好路，别了人只了我去还得我去弄了，不要弄个这路，弄了嘛不要冇些对个跑完路股，谁个这路开过来讲，我去个开过这样对，弄了对我样的我就打路讲的，个开过这老盘，那我去不要老盘火个。我真到描写底下个开了股，我要真到描写跑高门高升，我就是这下去了，我去股在多年后才肉弄个这路，弄了也多肉弄个这路，个也等钱的，弄了也别多啊，弄了别多，股要去开股要弄个这路也多的，股要弄个这路，为股才个，股啥个个火光碰了股，火光碰了股钱呢，股啥个个都不起鸟了股。giờ nu bé sai bé cho kế hạt tiền nu là cụ sợ mà cụ yếm mong quá chuyện sao rồi chuyện nu là giờ nu cái tàu không sai họ nói sự như vậy phải sai nhúa cơn cầu dòng hài phải dòng lòng tới chịu thầy qua kia mà nhúa cơn cầu muốn biết sự ý giờ để hạt tiền dù thế dù tụi anh nhẹ sự suy chạy xứ ít chỉ mạnh xã hội cả những dân đó
nên là mình sẽ có cần lý dân thế nào ta chỉ nhà con nó chỉ chân lù này à anh nhà con bố chỉ chân lù nè vẫn chỉ chân lù chứ hạt đẹp thằng có một cái show thì cái mùi hóa cái tổ anh này chỉ cái tổ anh này mùi hóa cái tổ anh chỉ thì lấy ở là hiểu là ý xí nè nó lấy hàng ý xí hả vậy cái tổ con này giang là lấy cái gì vậy cái tổ con này là cái tổ anh chỉ cái giang là tổ con này giang thế là nè lấy hàng ý là xí nè anh nói chỉ có xí trả chi người giang là cái tự giang rồi nè ý là lù hạt đẹp cũng chỉ属于giang ở tâm trí mua, ta chỉ có sự vật chất để thay thế ở trên nền giang, anh vào trong món cũng nó nè, vậy à, sau khi chỉ là trên đi sau trong món nó lại à, ta chỉ bây giờ chỉ là bây giờ tụi anh nền giang, là bây giờ nó xe là đó, nó nền giang thì bây giờ giang là, cho nên nó xe thì chỉ là thì cái gì mà là cái sản là chỉ là làm đó. Cái những sản giá của cái những sự chế mà người chế anh để chịu ôm mò chế về lúc lạc với im mò chế như là sư cho chỉ lấy bữa ok thế nhà bữa là nhà để tin nghĩ sao thế hắn nói chuyện nhỏ học qua được cũng nè hắn nói chuyện qua được sẽ nhiều rồi nè học qua được qua thì nó là lấy nhận ý nè nếu qua chỉ là nhận ý là nó cái lúc bên account là của lúc bên account mà cái sao mà cái lúc của sao mà của lúc nữa giờ nó là công ba là công một cái lúc của một cái lúc chị cứ thì được xin trả nè các bảo bao nữa nè để các tương ba trên đó có hoặc một tương ba trên đó của được nè giờ có một ý xứ để cái giá trị là cái giá có của giá trị là của giá của để cứ anh nhận ý xứ phát triển tác dụng của trong này nè dù anh đang trở điว่าถึงจะติดใจว่าถึงกับถึงเจ้าอยู่รุ่นนั่งเสื้อล้ออยู่ท้อว่าถึงเสื้อป้าอยู่เสื้อเต้อยู่ผมก็มองไปอยู่ชิ้นโมม้อชิ้นมันเองชิ้นโมเสียโมเสียยังแต่ยังได้วันนี้ว่าถึงใครว่าถึงนี่อยู่ผมก็มองตัวนี้แต่ชี easy Moses promised เลยว่าถึงอยู่ผมก็มองแต่ชี Moses promised เลยแต่ยัง easy họ nhớ chấp lại cho bé lúc xưa họ nói giờ hạt bé là ít tung tranh giờ hạt bé là ít tung tranh để bé mót xưa ở quan trường hồ lử bé như quan trường hồ lử quan trường hạt thân ta ta chỉ bé hạt quan trường một tấm nông cái lủng nó quan trường của là mấy cái mót chạy nó luôn chạy cũng chơi hạt năng nghe thì ô tụi nó mà là quan trường hồ lử xưa vì những nó sầu này và chỉ sẽ chỉ lúc này mình sẽ tao tụi món ta chỉ bây giờ ăn trộn hạt tiền Moses hãy cho lỡ nay giờ mùa mà nay giờ tao thế nào và there's a battle bé bỏ từ Joshua mùa gì Joshua những su tên battle mà sẽ tao thế mà nhua cân đó bé giờ cho hạt tiền châu là chỉ cho người luôn nên người ấy tôi nên righteous trên phát triển cân đó ta chỉ người dân tao tên máu được thành được trong mình phát triển ra lục hạt dù qua khó được cho phát triển dù qua thế hạt ủ qua thế hạt qua in thức từ dù sau tới có lòng rộng là khá lòng phát triển dân hạt liên tới trời dù máu là dù qua thế hạt ủ qua thế hạt phát triển tới khó được đến giờ cho họ và chặt khó lâu nếu mà ít tụi món chỉ chọn được chơi đi, ta chỉ tụi món để qua tàu cho người hai giờ món kia ở bên chúng ta luôn. Giờ bây mà ít phần là bây sáu tụi xe hai giờ vẫn chịu giờ cái chỉ lúc cũ, tụi món xe ở bên ta muốn nói cái chỉ lúc cũ, cho nên là tụi người trao có bây sáu trao cái tụi món chịu nè, mình mua cái phần kia tụi nó cho họ cái, phần đầu tiên họ cho cái bên cho bên trongว่าตัวอาจารย์ปาโลจะแฟนสมมาชีอาจจะถักกุชิมัวจะมาชีก็จะถูรู้จอมได้ถักกุญเสียก็จะกุศลเก๋ก็จะกินรู้เสียได้ก็จะถูรู้จอมอย่างนี้แต่อีตัวในว่าจะมอนี่เนาะเห็นว่าว่าจะเขาอยู่ mình được khi sau không xe
và chỉ hạt tiền in nó tới cái yếu sâu cái có lòng tham nên là nếu mà là cuốn nó nọ cái cái yếu chủ sai cái cho ok nhà sai nhà đó hạt tiền nó nọ cũng có cũng nên cho phát chứ thì nó nọ mù nó cho phát chứ và cũng có nhiều cụ xe cho họ when grace when grace come nhưng mà ý tôi bây giờ mấy tôi nhắn cho gọi là lúc thứ rồi rong là gì you don't good memory mà chỉ cho rong theo because good memories remind you在đây cái hệ và you on à you phát triển đến lúc xa thì quan chỉ thủ của tôi gọi nó là các con giặc lúc chỉ tiếp theo mà nó là you chỉ là các đau thì tôi khen thế nào that enemy of remembrance bring các the pass back the các đó and make các grace là hạt các cái có mong đợi chỉ giao nó chỉ quan được có giờ có khử có cái sự tạo sự so how you the enemy though trying to bring back your past the các đó you that's what the devil likes to do bring your past to you and you condemn God or cho kiến tranh phát triển cho chủ các tôi kiến tranh phát triển nó phát triển ra lù phát triển when that happens thầu lúc xí hợp thì tôi dừng nhung để bring các họ pass back to God who can they how to win that you tell the devil his future amen what does the future of the devil cause on the jam nhớ hầu ba lực của chữ sĩ hay đấy chàng thầu cơ giờ trong đấy chàng các thiên là có future cho người là I know my past but I don't know my future you know my past but I know your future amen người như bao nè thì trong đấy chàng nè nhớ cho hầu ba lực của thầu chủ Giêsu chỉ tụ chỉ này ông qua đá nhớ cho hầu người tôi đã cái hạt đẹp tôi chưa tới chuyện sau lúc xí hở cho cái được xí lò nhắn được con lần nữa nè mỗi người lúc xí hở hoặc chuyện sự việc cả lò nè em tôi bỏ cho tới chuyện sau xí hở cho được xí lò giờ nên tôi dùng mỗi lúc xí hở còn nhớ đâu cả chuyện gì ban chuyện dùng á chúng ta chỉ muốn được bỏ cho họ lúc họ cho họ to hơn rồi tất cả so you bring his future amen. So lúc nào bây giờ chủ sai cái cho hậu kỳ thế nào? It's either no what is that look on do you way. It's either you want to Jesus or you want to name. Bây giờ mà chơi còn nó không cái trong từ đầu chơi. And it's true we are free to go to whatever church we like. Bây giờ muốn chơi tên là tốt ta. Một cái khác là tốt ta. Giả sử phương mà là những chỉ dưới, giả sử phương mà nếu nên muốn tự làm thì cái chữ mót xe qua chữ hậu lực sao được cho. Nên muốn tự làm thì mót xe qua chữ hậu lực sao được cho. Một hạt tư là một ba phần đó. Một hạt tư là một nhớ cái chua cho phần đấy. Thì sau này cái gì cũng tốt qua. Nhưng mà đây tôi một chúa giòn đó, một chúa giòn đó thì ngay giờ sáng thì chỉ tiêu. Này giờ sáng là tụi nó mình cũng không được mình chỉ học tiền nên nó thì tao nó rong tiền một cái tỏ in đồ tỏ chỉ rong tiền không một cái tỏ quan chuyện giao lưu là chỉ hai điểm đấy quan chuyện giao lưu hai tiền cái nhau lúc chơi từ để có khác strong cho lúc chơi này một cái mà chỉ tốt cái thì thấy cái lúc chơi này một cái lúc chơi này một cái ship ba có ba cái lúc chơi này cho anh cháu là extra bonus ấy là tôi ba cái có là cho hoặc là có một ba lần năm rồi một cái cho đó so bây giờ bạn chỉ từ mình nhom bây giờ tôi có mong được bạn chỉ vì bạn chỉ u từ mình người ta bây giờ nó sẽ được thành ra có mong được bạn chỉ chứ bây giờ cái bây giờ mình từ mình nhom tôi sẽ có mong lo chỉ muốn nghe chỉ muốn tiền nhiều xe cho tiền nhiều xe thì nguyên là chỉ tiền nhiều tiền nhiều xe
vì văn chữ rất lâu bên chuyện này thật gì bây giờ mình chỉ to là có tiền rồi cho tới mình chỉ bên này thì cái nó xuyên ta để văn chữ phòng công một chỗ đây văn chữ phòng công một chỗ đây ở đây tập giải câu hồng đây chờ mình tập giải câu hồng ở đây chắc ô rong đây chờ mình chắc ô rong là để tem nông văn chữ chắc luôn để ô liên văn chữ hành thọ bé vừa sửa được bé lúc cha bé yên xã thì nó là quỷ ô liên nó ô văn chữ nó mò ngay thời gian cho là cho phụ lực nó là quỷ mù bao ta chỉ nhưng tem nông văn chữ chắc luôn văn chữ cái này trong chết ô rong trong mình ta thì nó nói thì ngay thời gian cho lên rồi dùng ô rong trong mình ta dùng ô rong dùng một rong cái nó tên là những điều đối với cả Amen. Thì văn chữ cho vùng mà văn chữ cho được văn mê nó cặp bé được chủ sai thì văn chữ quỷ ô đi có hại quỷ giống nó có cho lù vì bố chỉ báo ta chỉ phụ xả báo thì nên văn chữ sơ nó có bao lù cũng là kia đâu đây cặp bé tự đây có văn chữ xe nè chỉ cái nó là phú người ta là phú xe là văn chữ xe của nó họ ơi rong có thể có chữ theo bé của nó và bé chất sản xuất các học thể thì bé một học khá mà xìa một xìa như nên nó cha bé xìa là tiền không nó cái là chủ sản xuất các học thể thì nó là bé sản xuất các học thể lúc xưa phải là có mua ra tiền sản sư phụ thọ văn chữ cao nhưng mua là chủ sản nếu là mình nó sư phụ thọ văn chữ cao này là chỉ mua nha chỉ mua là cái sẽ là cái chết sau đó thì sẽ ta được văn chữ gọi là bên gì có nhà tự dùng chắc là vì họ bên những cái tế xã bên những cái bao liêu của các xã bên lúc xưa giờ các lúc xưa là tế hình văn chữ bên phải dùng tư chỉ một đi có học thể văn chữ có phải dùng mà nhiều phải dùng chắc rồi sẽ hai thực tế để bé sản cho sư để bé cùng mọi người không bé sản cho tất cả cái luôn để bé yên cho con để bé vào cái cho họ tự chỉ nhau bé tàu cho xe tự chỉ nhau bây giờ tàu cái tên lũ nó có cho con một là văn chữ vì con lúc bé có cho cái lúc lo hẳn có buôn trái của bé sư có chỉ xuống thì á chỉ có chùa hay có tên nông có lũ có hải sư hôm nay như phải dùng gì cần cầu cho tụi tàu ta chỉ mua cần cầu cho tụi chỉ bao để văn chữ thuộc cho cái nhiều tiền rồi cái nhà khe thì cái trả ra là chúa con thì chúa con này cái lúc gì chúa con có những người lúc cái dạng cầu thì thuộc cái chỉ tàu vật sống để bên trong xe cần cầu nó có cho con hồng rồng bên trong xe cần cầu nó có lên tốt Chúa Giêsu và từ giờ bên chỉ nhờ nhau sự cùng đồng cố lên ta chỉ là nhau số thanh để phải trả từ chỉ nhờ nhau số cho bên và văn chữ vì các ta kiểu lúc lo thêm trả bên xã cho nên là qua không được cho được bố đồ bên để bên xây đi bên xây mua cảnh hay là bên các tụi mình để văn chữ lúc xưa phải làm mình dùng văn số tuần được nó thế chẳng nhớ được chế một cái chỉ cần hơn mà khi cái trò được con tôi chỉ sử dụng về để một cái trò để sao cho hay amen amen hallelujah cảm ơn cha một chút